Xin kính chào quý vị và các bạn. Hiện bây giờ tôi đang có mặt ở nhà thờ giáo họ Yên Hòa. Nhà thờ giáo họ Yên Hòa ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, thuộc giáo xứ Gia Hòa, giáo hạt Nghệ Yên, giáo phận Hà Tĩnh. Chúng ta cùng chiêm ngắm vẻ đẹp của ngôi thánh đường cũng như vùng đất ở đây nhé.